Ohayo gozaimasu. Xin chào cả nhà buổi sáng nha. Hôm nay nhà Haruki sẽ ăn món thịt băm spaghetti nha cả nhà. Mì spaghetti sẽ ăn kèm với lại khoai tây chiên. Khoai tây này nhà trồng nha cả nhà. Mình cắt ra và phơi cho nó héo héo nha. Sau đó thì bỏ vào chiên thôi. Chiên đến khi nào vàng đều hai mặt là ok. Vàng như thế này thì mình vớt ra nha cả nhà. Mình nó rắc thêm một ít muối và một ít tiêu. Mình đảm bảo cái món này ăn là ghiền. Mì thì cả nhà cứ chế biến theo cái công thức của gia đình ha. Mình đánh trứng ở ngoài cái bát riêng nha cả nhà. Tiếp tục mình cho mì vào. Nhưng mà mì là phải được làm nóng trước khi cho vào nha cả nhà. Sau đó mình sẽ rắc phô mai lên ha. Ai thích ăn béo thì cho nhiều như chồng mình nè.